Xin chào các bạn thân mến. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai mà có vợ người Syria là người rất may mắn. Phụ nữ của Syria có đẹp không? Hoàn toàn rất đẹp. Uống nước Syria, bạn sẽ có một ngày là bạn sẽ quay trở lại về Syria. Vợ là người Syria hay là vợ là người Việt hay là chưa biết? Mỗi lần mà Salim quay một cái video thì thật sự mất cả tuần để lên một cái kết bản để nói với các bạn, thì các bạn hãy ủng hộ Salim cho Safi nha, và nhớ like, share và subscribe. Ngày hôm nay Salim có một vị khách rất đặc biệt, rất đẹp trai và rất tài năng, tên là Yazan Safi. Xin chào quý vị khán giả, mình là Yazan Safi. Thì hôm nay Salim đã gọi Safi để tham gia một buổi gọi là tâm sự và chia sẻ văn hóa, và nói chung là buổi hôm nay hết sức thú vị, thì các bạn hãy theo dõi mình nhé. Như các bạn thấy, bạn Safi, anh Safi nói tiếng Việt rất là giỏi, và có một cái bí mật Salim sẽ bật mí với các bạn, đó là Safi tự học tiếng Việt, đúng không nào? Đúng. Thì hoàn toàn anh đúng. học tiếng Việt như thế nào vậy? Tiếng Việt khó, người Việt Nam có câu là phong ba bão táp không bằng ngữ pháp Việt Nam, thế mà anh học tiếng Việt được. Rất chuẩn. Đầu tiên thì khi Safi sang Việt Nam thì cũng gọi là bị sốc văn hóa, và cái tiếng Việt thì là một điều mà Safi bị sốc nhất. 2016 thì Safi đã sang Việt Nam. Thế là anh ở Việt Nam được 5 nay là năm từ năm rồi. 5 năm mà nói tiếng Việt giỏi nha. Salim ở Việt Nam 10 năm thì chưa chắc giỏi bằng Safi. Ví dụ là Safi ở lại Việt Nam 5 năm nữa thì chắc khả năng nói tiếng Việt cũng hơn Salim là rất nhiều. Như là các bạn có nghĩ là nếu mình có một bạn như Salim thì chúng ta có một cái động lực rất là lớn để chúng ta học tiếng Việt mà. Đấy. Vâng, thì chia sẻ chuyện của anh đi. 2016 thì Safi sang Việt Nam, Safi là du học. Và thật sự trước khi Safi sang Việt Nam thì Safi không biết gì về Việt Nam luôn. Chỉ biết là Việt Nam sản xuất mấy cái sản phẩm mà nó gọi là rất là nhiều nó chất lượng cao, giống như mấy cái điện thoại Nokia ngày xưa nó làm ở Việt Nam hết, với cả mấy cái giày thể thao Adidas và Nike. Đấy, thì Safi biết như thế thôi, nhưng là ngoài ra thì Safi không biết đến. Và cái thời gian mà cái công ty đã cho Safi để chuẩn bị nó chỉ là 1 tuần, thì không đủ để mình tìm hiểu Việt Nam là gì. Thì Safi nhớ rõ mình cầm cái điện thoại mà mình viết ở trên YouTube là Basic Vietnamese, là tiếng Việt cơ bản. Basic Vietnamese. Đấy, thì Safi nhớ rõ là có một bạn tên là Giang, thì đang dạy làm... Giang ơi. Đúng rồi, Giang ơi, em mà đang xem anh là em muốn là làm anh sợ lắm. Đấy, thì có một bạn tên là Giang, thì bạn ấy đang dạy mình, nếu mình muốn giới thiệu bản thân bằng tiếng Việt thì là như nào. Thì bạn ấy nói một câu: xin chào, tôi tên là Giang. Thì lúc đó Safi nghe cái câu này, Safi thật sự run hết cả người. Đấy, tôi tắt mày luôn, bảo là thôi, tôi không bao giờ học tiếng Việt, tại vì tiếng này cực kỳ là khó. Vậy thì động lực gì mà khiến anh học được tiếng Việt? Thì là Safi rất là tôn trọng con người Việt Nam, và để mình có thể giao tiếp và hiểu hơn về con người thì mình phải biết tiếng của người ta. Và ở trong Việt Nam thì Safi là người nước ngoài, thì có nghĩa là mình có trách nhiệm để học tiếng Việt để mình có thể giao tiếp và tìm hiểu và học văn hóa. Vâng, đấy. Salim thì thường hay nói là nếu như mà giao tiếp với người Việt Nam bằng tiếng Anh thì mình có thể đủ hiểu nhau. Còn nếu như mà giao tiếp với người ta thân nhau. Không, nếu như mà giao tiếp với người ta bằng tiếng Việt thì mình đủ thừa để chạm được vào trái tim của người ta. Rất chuẩn. Đấy. Rất chuẩn. Cho nên thì tiếng Việt nó là một ngôn ngữ cũng rất là tình cảm. Đấy, sử dụng tình cảm trong lời nói rất là nhiều. Phải cảm nhận được mới nói. Đúng rồi. Cho nên khi mà giao lưu với người Việt Nam bằng tiếng Việt thì nó sẽ là gần gũi hơn và tình cảm hơn. Rất chuẩn. Đúng không? Safi là người Syria, đã ở Việt Nam 5 năm. Safi là một người biết tiếng Việt. Và Salim là người Palestine. Và nói thật với các bạn, Salim cũng biết nhiều về Syria, nhưng như là một người bản địa, bản xứ là Safi thì chắc chắn là Safi biết nhiều. Và tình hình của Syria hiện tại cũng có nội chiến. Vì vậy thì cũng có rất nhiều bạn khán giả cũng tò mò về tình hình của Syria. Có phải Syria chỉ có chiến tranh thôi không? Syria có phải chỉ là một đất nước hiện tại là bất ổn không? Và bất an không?
hay là có nhiều thứ đẹp đẽ tại Syria kiểu Safi muốn chia sẻ với các bạn? Không biết nói như nào để khen Syria nó đẹp bao nhiêu. Here are my roots. Here is my heart. Nhưng ngoài cái chiến tranh thì cũng có rất là nhiều từ mà đang rất là tích cực. Nói về Syria thì là thủ đô của Syria là nơi cổ nhất thế giới. Vâng, cái thông tin này Salim cũng biết là thủ đô của Syria là thủ đô lâu nhất, cổ nhất đã từng có người sống ở. Vâng, nếu như mà có một cái thủ đô nào trên thế giới này đã từng có người sống ở, thế là Damascus. Hey Google, what is the oldest capital in the world? Damascus. According to Outlook India, the ancient city of Damascus, located in the city center of the capital city Damascus, is the oldest continuously inhabited city in the world. Thì Safi cũng xin phép chia sẻ một chút với Damascus, quê hương của Safi, và cái nơi mà Safi thật sự rất là nhớ. Tại vì Safi 4 năm rồi Safi không được về. Các bạn phải tưởng tượng là chúng ta đang đi trên một đường thì mình sẽ thấy con người ngày xưa người ta sinh hoạt và sống như nào. Nó cách rất là thú vị. Thậm chí là mà vào mấy cái nhà cũ, thậm chí người ta không có điều hòa, người ta đã thiết kế cái nhà để mùa đông người ta sẽ đủ ấm, còn mùa hè thì người ta vẫn mát. Người ta không có tủ lạnh. Đến giây phút này vẫn có người sống ở trong mấy cái nhà cổ. Cái phố cổ của Damascus cực kỳ đẹp và cực kỳ thú vị. Thì Salim chỉ biết qua phim thôi, chưa từng trải nghiệm như là Safi. Đấy, Safi rất là may mắn. Vào nhà ở Syria nhá, đẹp dã man, và được cùng là rất nhiều hoa rồi rất nhiều cây cối, rồi là ở giữa lại có một cái đài phun nước. Có một cái thành phố nữa tên là Aleppo, Halab cũng có một cái lâu đài rất là nổi tiếng, cả thế giới cũng có biết cái lâu đài của Aleppo. Như Việt Nam mình, khi nhắc đến Việt Nam thì sẽ có hai thành phố nổi tiếng nhất hoặc chính khi mà người nước ngoài muốn sang thì sẽ có Hà Nội và sẽ có Sài Gòn. Hà Nội thì là thủ đô, còn Sài Gòn thì sẽ là nơi mà người ta tập trung các kinh doanh. Thì ở Syria cũng như vậy. Ở Damascus, thành phố Damascus thì sẽ là thủ đô. Còn thủ đô. Còn Aleppo thì sẽ là thành phố để kinh doanh. Tức là mình có thể nói là Hà Nội là thủ đô chính trị, đúng rồi, văn hóa. Còn Sài Gòn là thủ đô kinh tế. Đấy. Rồi. Thì ở Syria thì Damascus chính là thủ đô chính trị và văn hóa, và Aleppo là Halab nhỉ? Đúng rồi. Là thủ đô kinh tế. Chuẩn. Đúng không? Chuẩn. Em tóm tắt cho nó dễ hiểu. Đấy. Vâng. Ước gì tìm Việt giỏi như Salim nhỉ? Có một cái điều mà Safi thật sự rất là tự hào về người Syria là các bạn để cảm nhận được sự thân thiện của con người thì các bạn có thể sang Syria thử. Các bạn thậm chí không biết nói tiếng Ả Rập, các bạn có thể đi qua bất kỳ cửa hàng nào mà bán đồ ăn và chủ cửa hàng sẽ đưa một cái miếng cho các bạn thử. Các bạn thậm chí có thể gọi bất kỳ cửa nào ở trên thành phố Syria và các bạn xin ở, và người ta sẽ cho bạn ở 3 ngày. Và văn hóa Ả Rập, 3 ngày đó chủ nhà không bao giờ hỏi bạn là đang muốn cái gì, tại vì đây là trách nhiệm của người Ả Rập về một người lạ. Cái trách nhiệm, tức là người Ả Rập, Salim đã nhắc trong một cái video trước là người Ả Rập cực kỳ hào phóng và là người hào phóng nhất hào phóng thế giới luôn. Đấy, và dám khẳng định về điều đó. Thậm chí nha, các bạn có thể vào YouTube và các bạn có thể kiểm tra mấy cái các vloggers mà các bạn đã qua Syria để làm mấy cái review để trải nghiệm. Các bạn sẽ thấy là các bạn đi qua thành phố Damascus, bất kỳ cửa hàng nào bán bất kỳ gì thì sẽ có quà. Vâng, các bạn có thể nếu như mà không muốn mua hoặc là không có khả năng mua thì các bạn vẫn có thể được quà, vẫn có thể được thử, vẫn có thể được trải nghiệm một cách miễn phí. Và có một cái điều mà thật sự sẽ làm các bạn rất là bất ngờ, trong bất kỳ nhà nào ở Syria có thể uống trực tiếp cái nước sinh hoạt của mình.
Tức là cái nước mà trong cái vôi nước ấy nhá. Ví dụ ở Việt Nam thì ở đây phải mua nước lọc để uống. Đúng rồi. Ở nước của nhà thì không thể uống được. Đúng rồi. Đấy. Phải còn ở Syria hay là thậm chí ở Palestine chỉ cần mở ra uống như thế này trực tiếp. Và các bạn biết quái năm nó mát, nó rất lạnh, mát. nó rất là ngon. Nó thật sự nó ở bên kia có một câu là bạn mà đã uống nước Syria, bạn sẽ có một ngày là bạn sẽ quay trở lại về Syria. Ok, bây giờ chúng ta sẽ nói về phụ nữ của Syria. Phụ nữ của Syria có đẹp không? Hoàn toàn rất đẹp. Và vấn đề ở đây không phải là chỉ đẹp bề ngoài. Nếu các bạn có thể tìm hiểu, thế giới Ả Rập sẽ có một câu là ai mà có vợ người Syria là người rất may mắn. Và rất hạnh phúc. Và rất là sướng, ngọt ngào, dễ thương. Thì người chính xác, người phụ nữ của Damascus thì thật sự giọng nói rất là ngọt ngào. Và các bạn biết chiếu chồng. Các bạn biết gọi là không biết ở đây các bạn biết cái cảm giác là mình vào nhà là mình cảm thấy là mình là nhà vua. Đấy, vợ mình sẽ làm tất cả mọi thứ để làm mình hạnh phúc. Nhưng các bạn phải tìm hiểu thì gia trưởng ở đây gọi là gia trưởng nhé. Không phải là gia trưởng ở đây. Cái đây không phải là gia trưởng, ở đây là sự mạnh của phụ nữ. Sức mạnh nhé. Đây, tại vì sẽ gọi là kiểm soát mình bằng cách rất là hay. Đó là cái bí mật. Sẽ chiều chồng bất kỳ gì mà chồng muốn, vợ làm hết. Nhưng bù lại thì chồng phải làm rất nhiều thứ cho vợ. Ví dụ là chồng phải đi làm cả ngày, chồng phải đi kiếm tiền mua đồ cho vợ. Đấy, phải ví dụ mua các quà, các ví dụ quần áo rồi giày dép các trang kiểu sức đấy. Vâng. Thì nói chung là đó là một cách rất là thú vị, nó là rất là khôn ngoan. Đấy, thì mình sẽ chiều vợ, như là bù lại thì mình sẽ tạo một cái không gian rất là hạnh phúc trong gia đình. Vâng. Và cái điều đó mà thật sự phụ nữ Syria rất là nổi tiếng về cách mà chăm sóc vợ và chăm sóc gia đình. Còn có một điều nữa mà các bạn phải biết là phụ nữ Syria nấu ăn rất ngon. Là khi mà có một cái phụ nữ mà đang nấu ăn ôi giời ơi, bây giờ tôi không lấy vợ Việt Nam nữa, tôi sẽ sang Syria tìm vợ ở đây. Một điều nữa, ở trong Syria thì có, trong thành phố Damascus thì có một cái chợ mà rất là cổ. Vào thì cả hai bên thì là mỗi đường sẽ tập trung bán một loại sản phẩm. Ví dụ giống như ở những cái phố phường ở Việt Nam ấy, đúng rồi, cái phố thì sẽ có một cái mặt hàng nào đó. Đấy. Đúng rồi. Thì ví dụ có một cái phố mà chuyên bán gia vị. Chuyên bán giá vị thôi. Chuyên bán gia vị thôi, các bạn biết. Có những cái phố chuyên bán vàng, có những cái phố chuyên bán cái đồ khô. Đúng rồi. Có những cái chuyên bán ba lô, quần áo này, giày dép. Ba lô, thậm chí có một đường cũng chỉ bán ba lô thôi. Chỉ là bán ba lô thôi. Đấy, tại vì phố Tây ba lô. Safi sẽ hỏi Salim một cái câu trực tiếp trước mặt các bạn để Salim sẽ trả lời sự thật. Vâng. Ok, bây giờ Safi mà nghiêm lấy túc vợ nhá. Rất nghiêm túc. Nghiêm túc. Safi mà lấy vợ và sẽ làm một cái đám cưới ở Syria thì Salim có tham gia không? Có. Ok, bắt tay cái. Ok. Tiếp. Ok, nếu như mà Safi lấy vợ và tổ chức đám cưới ở Syria và tình hình ổn thì chắc chắn Salim sẽ không cần tình hình ổn. Tình hình ổn thì tất nhiên, bởi ví dụ Salim mà không được visa thì sao? Ôi giời ơi. Muốn sang Syria mà lo visa. Okay. Safi lo cho. Thế được, ôi giời ôi, lo visa cả vé máy bay nữa. Thôi Safi xin phải đi về. Ở lại đi. Ok. Đó là tôi sẽ tự chi trả gọi là tiền vé như là một cái quà mừng cưới cho Safi. Dưới 20.000 thì Safi lo hết. Bản thân Salim thì vẫn gọi là tùy duyên, chưa biết. Đấy, từ từ biết đâu trong những khán giả này có một cô gái xinh đẹp lại thả thính với Salim thì sao? Trong cuộc sống sẽ có người biết và người chưa biết. Đấy, thì Safi đã biết rồi.
Và mong là Salim sẽ biệt sớm em ạ. Vâng ạ. Ok, đến giờ này là xong rồi. Như thế này là hơi nhạy cảm rồi đúng không? Vâng ạ. Như thế này là video của chúng ta là cũng đã khá là dài rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video từ đầu đến cuối. Đừng quên bấm nút like đi. Like, share và subscribe. Thank you và hẹn gặp lại. Assalamu alaikum.